Squishy Channel đây. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm squishy nha. Đầu tiên là chúng ta cần phải có màu. Mình có màu sáp và màu dạ nha. Quay ở đây hơi tối nên xin lỗi các bạn. Một cái bút chì và một tờ giấy. Tờ giấy gì cũng được nha. Thì các dụng cụ phụ thì của mình đó chính là đây. Và một cục tẩy. Đấy. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm thôi. Let's go. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần bút chì và một tờ giấy để mình vẽ nha. Mình đã vẽ xong. Mình vẽ một cuốn sách có hình cừu nha. Bây giờ mình sẽ tô màu nha. Mình đã chuyển góc sáng hơn và mình đã tô màu xong. Bây giờ mình sẽ dán cái mặt phần trên và dán cái mặt phần dưới nha. Mình đã dán xong cái mặt phần trên và bây giờ nó đã bóng rồi. Bây giờ mình sẽ cắt ra nha. Đây, mình đã cắt xong rồi. Bây giờ mình sẽ dán hai cái mặt bên đây, hai cái phần, và mình sẽ nhồi bông gòn luôn nha. Let's go. Mình đã dán xong hai cái mặt đây rồi. Bây giờ mình sẽ nhét bông gòn luôn nha. Đợi mình tí nha. Các bạn ơi, xin lỗi các bạn nha, vì là nhà mình hết mút rồi nên bây giờ chúng ta sẽ phải làm túi bóng thôi. Mình thấy là làm túi bóng chậm tăng hơn là làm mút đấy các bạn, mà còn không mất tiền để mua một cái gì nhỉ? Cái mút nữa. Cái mút mình mua ở ngoài 5.000, 2.000, 10.000. Rồi, mình thấy là nhét gì đã đủ rồi nha. Để mình nhét để mình dán lại cái phần này nha. Ok, mình đã xong rồi. Ở đây nó hơi tí nhá. Rồi các bạn. Máy nó hơi bị đổ. Đây. Đấy. Video của mình đến đây là kết thúc rồi. Thôi, xin chào các bạn nha.